là mệt mỏi rồi. Bỗng hôm nay thấy mình khác hôm qua, nỗi buồn cũng trôi đi rất xa. Nghĩ trong đầu chỉ cần đứng bên nhau, chẳng ngại khó khăn nào nứt đồng. Giờ lòng mình cứ hiên ngang đường đâu, đằng nào cũng thế vui đi, mai tính sau. Nếu buồn thì hát lên đi, sẽ vơi rất mau. Khi buồn thì cứ ngân nga, oh my god. Hát, hát, hát lên đi, nói, nói, nói ra đi, bày tỏ hết, nghĩ suy đi, ngại chi. Nói yêu nhau đi, sống, sống, sống một lần, chỉ sống, sống, sống một lần. Buồn hay vui, cũng chỉ một lần được sống, cớ sao không vui. Ủa? Rồi khúc này tới đoạn của Hana rồi, giờ này bà chưa tới nữa. Thì Hana là bà chú dây thun mà. Còn cãi nhau nữa hả? Đang yên đang lành tự dưng thấy khó ưa. Thì cũng tại bà, đang là bạn thân, tự nhiên đâu ra thằng bạn thân mới. Ý bà là Mon đó hả? Mon là bạn kiểu khác, Winner là kiểu khác, sao so sánh vậy được? Nhưng mà thằng Winner nó đâu có nghĩ khác đâu. Cái gì? Đến lúc này thì phải nói chứ. Ê, cái này là cái gì? Cái này là cái gì? Tao thích chị đau răng, mắc gì mày quan tâm? Thích cái gì kỳ cục vậy? Ngửi này là sao? Còn này nữa. Cái này nữa là sao? Rồi cái này nữa nè. Mày có thể tránh xa tao một chút được không? Hả? Rốt cuộc là mày bị cái gì? Thất tình. Bạn ấy chả bè, thích ai sao không nói tao chỉ cho. Tao không cần. Ăn nói tao vậy hả? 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 Nó bị gì sao vậy? Giữ vui buồn nơ để mong chờ anh kể đến, có anh em sẽ kể anh nghe. Vì những ngày ta trái tim ít nhiều tổn thương, chẳng dám vấn vương, chẳng dám yêu ai thật nhiều. Ring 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 shipper giao hàng tới rồi em ơi. Ding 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 chỉ cần trả trái tim em thôi, bất tôi anh mời. Anh không sao chịu nắng chịu mưa, ấy cô không thích vì đắng vì chua, nhưng chỉ cần đó là em thì bao nhiêu khó khăn anh hứa sẽ không chịu thua. Vì khi yêu đâu em muốn tổn thương, chẳng biết phải mất đến bao nhiêu lâu để yêu được nhau. Nhớ mày chẳng nhớ lúc nào lúc nào yêu nhau. Giờ thật sự rất đến đâu nơi ta chẳng phải là một đứa của nhau đến mai về rồi. Vậy đừng làm người yêu nhau nhé, cứ bên nhau thôi, dù lắm lúc mất mối xa xôi. Có khi như thế.
mọi thứ con sẽ phải thay đổi. Chỉ riêng hai ta có thể cùng nhau khi trăng là dịch của nhau. Baby, đừng vội yêu nhau. Baby, mình làm bạn thôi nha. Baby, đừng vội yêu nhau. Baby, mình làm bạn thôi nha.